vai mỗi ngày, lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời. Chuyện tôi muốn nói đây về những ngày đắng cay, những giấc mơ không thành, những giọt nước mắt long lanh. Chào em, mừng em đến với Tự Tình Lúc Không Giờ. Mọi mất mát đều đáng buồn. Kết thúc của một mối quan hệ quan trọng cũng là một cái chết. Khi người ta không còn yêu nhau, hay khi một tình bạn tưởng chừng vững chắc lại tan vỡ. Hy vọng về tương lai chung, thứ hy vọng tạo ra một bối cảnh và một mục đích cho cuộc đời đã mất đi. Nào, chúng ta uống mừng cho The Last Goodbye đi được gần 2/3 chặng đường. Yes. Yo, cheers. Hình như mình thiếu branding ha. Nguyên một ekip mình á, bao nhiêu người đã đổ công đổ sức cho dự án này của Dennis. Mà hình như dự án nào của Dennis cũng đầu tư rất là hoành tráng nha. Chính xác, ngày hôm nay đáng lý ra có branding, nhưng mà branding bảo là thôi ngày hôm nay là cái concept chương trình Tự Tình Lúc Không Giờ, thì Ren không thức được đến đấy. Ví dụ sau này có Tự Tình lúc 8 hoặc 10 giờ sáng gì đấy thì Ren sắp xếp được, Ren qua. Nhưng mà Dennis nghĩ là ngày hôm nay rất là vui khi mà được chị Trinh mời đến tham gia để cùng với Phương Giang để có những cái màn talk show thú vị nhất. Dạ, đây là lần đầu tiên chị gặp Phương Giang. Quả thật là nhan sắc của em á, cái sự thanh xuân này á, khiến người ta ngưỡng mộ. Bạn ấy rất là rực rỡ. Em có cảm xúc như thế nào khi mà đóng cặp với Dennis trong dự án đang được mọi người yêu thích này? Dạ, mặc dù là chị khen em rất nhiều, nhưng mà em luôn cảm thấy là trong cùng một khung hình với anh Dennis, em bị dìm lắm chị. Tại vì ảnh đẹp quá, kiểu cả cái mái tóc ảnh thôi đã nổi bật hết khung hình rồi, nên là em bớt đẹp lại hơn rất nhiều khi mà đứng chung với ảnh. Em biết lý do tại sao không? Tại Dennis tự dựng nên tới chỗ của bạn tự Đúng cà da rồi, dữ dội lắm. ơi. Xong rồi chỉnh cho kỹ vô. Mà Dennis dựng kỹ lắm đó nha. Dạ, Sao em đầu đúng tư rồi. nhiều cái thời gian và tâm sức cho dự án này vậy? Thực ra không phải mỗi dự án này đâu chị. Từ trước đến nay làm bất kể một cái dự án gì, kể cả ví dụ người ta book em làm quảng cáo đi, em rất tâm huyết, mà em không, anh rất là fair nha, anh làm cho mọi người trong khuôn hình tất cả cũng đều đẹp, em hiểu Thôi không? đi, anh đẹp nhất. Thôi không phải yên ạ. tâm, tới dự án sau tăng cát xê. Dạ ok, dạ ok. Hai người này ở ngoài cũng dễ thương giống như ở trên phim. Những lúc mà ban đầu chị xem những tập đầu á, chị cảm giác giống như là được soi mình trong thanh xuân của người khác. Và đó cũng là thanh xuân mà nhiều người kỳ vọng. Có một ai đó ở bên cạnh mình những lúc bắt đầu, đến lúc mà mình học đại học. Nhưng rồi cũng sẽ có những lúc mình giá như là đừng có gặp người đó thì tốt hơn. Thì có phải rằng mọi người đang lo lắng là cái ngã rẽ đó nó sắp đến với Tuệ An và cả Phong Sơn trong The Last Goodbye không? Đúng rồi nhở. Tại vì thực ra ấy, cái câu chuyện của The Last Goodbye nó xây dựng trên một mối tình. Em nghĩ là nó là một cái mối tình mà ở ngoài đời mình cũng đã từng gặp. Tức là những cái chuyện tình đã đi cùng với nhau từ thời cấp 3 đến tận đại học. Đó, gà bông. Thì cái lúc mà yêu nhau, cái thuở gà bông ấy, thì mình mọi thứ nó về áp lực cuộc sống nó không có nhiều và mọi thứ nó rất là đẹp và lung linh. Nhưng mà đến cái lúc mà thời điểm khi mà cái quãng thời gian mối tình đó đã kéo dài, đến cái lúc trưởng thành thì buộc phải đối mặt với nhiều vấn đề khác, áp lực từ gia đình đi chẳng hạn. Đó, thì làm cho bản thân mình cũng có những cái sự ngờ hoặc trong chính mối quan hệ của mình. Em nghĩ là đến cái giai đoạn hiện tại của cả Phong Sơn và Tuệ An là điều mà hai bạn phải đối mặt. Nếu các bạn ấy vượt qua được thì nó sẽ là một mối tình đi tiếp rất là đẹp đẽ. Nhưng mà còn nếu mà thực sự không đủ bản lĩnh với sự kiên nhẫn với mối tình đó thì biết đâu mình phải tạm dừng mối tình và đến với một mối tình mới. Ôi, thế thì tiếc quá. Giống như là cô ấy chỉ là một cái nền vững chắc cho một cái bước đệm tiếp theo với một cô gái khác thôi sao? Thì không spoil nhá. Không được. Dennis nghĩ là ở trong tình yêu ấy, những cái người đi qua cuộc đời mình thì chắc chắn là phải có một lý do nào đó. Không thể xem được cái việc là những cái người đi trước đây chỉ là những cái người kiểu nền móng để cho những người sau này đến. Tại vì mỗi người đến với mình đều là một cái duyên và một cái định mệnh. Và mỗi người đi qua cuộc đời mình sẽ cho mình một món quà và ngược lại. Và mình phải học cách trao đi. Và chính cái quá trình mà cho đi và nhận lại đấy sẽ là cái mà tạo nên một cái ký ức và một kỷ niệm mà em nghĩ là kể cả những cái mối tình sau ấy có đẹp đến mấy và có kéo dài hơn đi chăng nữa, chưa chắc đã có được những cái rung động với những cái cảm giác được như những trước. Đó, và mỗi người sẽ cho mình một chặng đường.
xem phim là thích rồi, nhưng mà nếu mà để nhà sản xuất rồi biên kịch, diễn viên chính là Dennis ngồi đây chia sẻ thêm thì mọi người sẽ hiểu sâu sắc hơn. Nên là chị mời cả hai đến với không gian của Tự Tình, không phải chỉ để nói về câu chuyện tình yêu của riêng chúng ta hay là của Tuệ An hoặc Phong Sơn, mà điều quan trọng nhất là chị tìm thấy được trong cái câu chuyện thanh xuân mà em làm rất cá nhân nhưng vô cùng phổ quát đó, nó cũng có câu chuyện của rất nhiều bạn trẻ đang dầm mình trong một cái hố, mà cái hố đó bạn gọi là những ký ức đã qua, những thanh xuân đã cũ, hay thậm chí là những cái vòng lặp của tuổi trẻ, nơi bạn không thể thoát ra được những thói quen và những kỷ niệm hơn là cái cảm giác được yêu. Thế thì mình thử mở lá thư này ra để xem là Tuệ An hay Phương Giang sẽ có suy nghĩ gì với một bạn nữ có nhiều cái tâm tư giống mình ở giai đoạn này của phim nhé. Em chào chị, khi em gõ lách cách những dòng này em cũng không chắc cảm xúc của mình đang rơi vỡ ở đâu. Mọi thứ đều lên đên ở tuổi 24. Cũng khá giống cái lứa tuổi của các bạn. Em 24. 24 luôn, chính em ấy. Đáng ra ở tuổi này em đã phải đủ chín chắn để cân bằng cảm xúc của mình rồi. 24 tuổi với nhiều biến cố tình cảm không ngờ trước được. Đây là lần đầu tiên em bước vào một mối quan hệ đồng giới. Cứ tạm cho là một lần sống thật với bản thân mình đi ạ. Thứ cảm tình ấy khiến em phát điên lên được. Em đã hạnh phúc và cũng rồi tan vỡ. Em đã rơi vào trầm cảm và dùng thuốc để vượt qua. Em không biết phải đối diện với chính mình và những người xung quanh như thế nào, nhưng em cũng vượt qua được nhờ có sự xuất hiện của một người, và cũng là người yêu em hiện giờ. Bạn ấy nhỏ hơn em 1 tuổi, là bạn học đại học suốt 4 năm. Bỗng một ngày bạn ấy gọi em ra và nói tao thích mày. Em đã chững lại không cho phép điều đó xảy ra, vì bạn ấy lại là người yêu cũ của bạn em. Cả ba đứa đều học chung, đều biết nhau, có rất nhiều mối quan hệ chung. Nhưng sự kiên quyết của bạn ấy đã khiến em mềm lòng. Hoặc là có tất cả, hoặc là không có bạn bè gì nữa. Vậy nên em đã đồng ý gặp. Lý trí luôn bảo rằng không cho phép, nhưng chỉ cần những hành động bất chợt của bạn lại khiến em rung động, là cái hôn má bất ngờ hay cái nắm tay không buông. Em có thể tát bạn ấy ngay lúc đó, cũng có thể đẩy ra xa, nhưng em đã không làm vậy. Vì đây là lần đầu tiên em có cảm giác là người mang đến cho em cảm xúc là sự rung động trước nay em chưa từng trải qua với người con trai nào. Có nghĩa là trước đây bạn ấy thích con gái, bạn ấy là con gái thích con gái, nhưng sau đó có một người bạn thân là con trai đến là tỏ tình và bạn ấy bắt đầu có cái rung động rồi nha. Thế nhưng với một đứa con gái tâm lý không ổn định như em, quá nhạy cảm, em đã luôn ám ảnh mối quan hệ cũ của bạn ấy. Mặc dù khi biết bạn ấy thích mình, em đã lập tức gọi điện thoại cho người yêu cũ của bạn ấy và bảo là chuyện xảy ra như vậy đó. Chỉ là đơn giản em sợ lời ra tiếng vào, sợ bạn kia tổn thương khi nghe câu chuyện của người khác. Bạn ấy không giận em, bạn ấy bảo là có thể như nào tùy em. Nhưng sau khi tắt điện thoại lại quay ra chửi bạn nam thậm tệ, là người yêu cũ của bạn nam ấy. Nên em không chắc là có phải vì em mà vô tình bạn nữ đó đã tổn thương hay không. Em trước giờ thì luôn giữ chuyện riêng tư cho mình, em chưa từng nói hay công khai chuyện tình yêu trên mạng xã hội. Điều đó thật sự là vấn đề. Với người yêu em hiện giờ, bạn ấy bảo hãy chứng minh cho mọi người biết em là của anh đi. Em chưa từng giấu, gia đình biết, bạn bè thân thiết ngoài đời thực biết. Nhưng chỉ vì em không công khai trên mạng xã hội mà lại luôn là vấn đề cãi nhau à. Và điều lo lắng vì em thật sự ám ảnh bởi các mối quan hệ chung, bởi chuyện tình trước của bạn ấy quá nhiều người biết. Thi thoảng còn có người hỏi thăm em mối quan hệ đó, vì tụi em học chung lớp. Thế nên em càng sợ việc mọi người biết bạn ấy đã yêu em hơn. Bạn ấy hầu như khó chịu với việc em gặp bất cứ ai, vì trong mắt bạn ấy ai cũng có thể thích em, là vì em có đủ yếu tố để thu hút mọi người. Thậm chí việc em đi làm mẫu ảnh bây giờ cũng thành quá khó khăn, vì phải cân nhắc người chụp là ai, là nam hay là nữ, trang phục là gì. Em cảm thấy dần dần mình thu lại, mình sợ hãi với tất cả. Bạn ấy thì bảo muốn một điều duy nhất là công khai cho mọi người biết, mạng xã hội úp hình để tất cả mọi người biết mối quan hệ của hai đứa. Là do em nhạy cảm với xã hội, hay tại em thật sự chưa đủ yêu bạn ấy hả chị? 24 tuổi, mẫu ảnh. Em xin đính chính là không phải em nha. Anh đừng nghĩ thế. Nhưng mà em thấy có chuyện giống giống Không, không phải em nha mọi người. Không phải em, nhưng mà lý do chị phải lập tức đính chính. Em thấy đi quá giống thì em sợ mọi người nghĩ em biết hả? Đúng rồi, em sợ mọi người phát hiện ra cái cuộc sống bí mật của em. Ở đoạn nào? 24 tuổi, 24 mẫu ảnh, tuổi. mối quan hệ Cùng là đồng mẫu ảnh. giới. Cái gì? Đó, có quá nhiều bí mật bị spoil trong hôm nay. Vấn đề ở đây á là Giang ơi, câu chuyện mà cái bạn nam kèm cặp một người bạn mẫu ảnh á, chị thấy cũng bình thường, mà người yêu mình đẹp, mà nhiều khi lỡ mình mặc đồ hở hang hoặc là up hình trên mạng xã hội rồi quá nhiều người vô thả thính thì bạn ấy kèm cặp cũng là chuyện bình thường phải không? Em thấy thì
nếu mà bạn đó quen em thì bạn đó phải hiểu cho công việc của em, không có thể nào mà ép em phải làm như thế này làm như thế kia, hoặc là bắt em chỉ có thể chụp hình với photo nữ được. Tại vì trên cái thị trường nhiếp ảnh bây giờ là photo nam chiếm chắc phải tới 80% rồi. Nên là bây giờ nếu mà bắt em vậy chắc là em không kiếm tiền được luôn á. Bây giờ không phải là người chụp mà là cái người chụp cùng á, là bạn model á thì là bạn nam. Model thì luôn luôn phải là nam rồi, còn nữ chụp cặp với nhau ít lắm, toàn là tụi em đi chụp cặp nam nữ để có nhiều khi còn chụp hình cưới nữa. Em chụp hình cưới chắc cũng phải 5-6 bộ rồi. Nhưng mà ở đây bạn ý, thực ra cái câu chuyện của bạn nam là bạn nam vẫn muốn có một cái gì đấy chính thức với bạn nữ. Tức là nếu bạn ý được có một sự công nhận dạng như up ảnh công khai trên Facebook đi để cho mọi người biết là chúng mình đang trong một mối quan hệ, thì em có những cái vệ tinh xung quanh thì nó bớt đi, thì đôi khi bạn ấy sẽ không có những hành động kiểm soát như thế. Em nghĩ gì về cái việc mà nếu mà công khai mối quan hệ trên mạng xã hội cho mọi người biết? Đối với em thì em chỉ công khai mối quan hệ khi nào mà em cảm thấy là người này có thể đi với em được lâu dài thì mới công khai. Thật ra yêu nhau thì mình vẫn đang nằm trong mức độ tìm hiểu thôi. Mình không thể nào mà chắc là cái người nào đi cùng mình lâu dài được. Thì cái người mà em có thể up ảnh lên cùng với em ở trên mạng xã hội thì chắc chắn em sẽ định hướng là em sẽ đi lâu dài với người ta và có thể tiến tới xa hơn một bước khác. Bao nhiêu lâu để em test cái mức đấy? Em nghĩ là nói về giới hạn thời gian mà mình không chắc. Nói chung là 1 năm trở lên thì có thể đi, nhưng mà quan trọng là công ty mình đối với người ta nhiều khi có 3 tháng 6 tháng, nhưng em cảm thấy là cái người này là người có thể đi mình tới cuối đời, hay là ít nhất là một cái đoạn đường xa hơn là chỉ 1 năm 2 năm thì em mới up lên để cho mọi người biết. Không, cái câu hỏi của Dennis rất là hay nha, là em phải cần bao lâu để em xác định được. Vậy cái thước đo ở đây á không phải là 3 tháng hay Đúng là rồi. 6 tháng, mà Cảm vấn xúc. đề ở đây là thước đo trong trái tim mình đủ an toàn thì bạn đó sẽ public lên. Giang nói chính xác luôn. Mình có thể yêu lúc này nhưng tháng sau mình có lục đục, mình phát hiện được những bí mật động trời, mình chia tay. Nhưng những tấm ảnh đó thì mãi mãi trên mạng xã hội. Và sau đó mình trưởng thành rồi, mình có thể kết hôn hoặc có một mối quan hệ chín chắn hơn, thì những cái loạt ảnh đó với rất nhiều người khác nhau phải vô tình đến tay của gia đình của người yêu hiện tại hoặc là chồng hiện tại, làm cho người đó tổn thương. Và người ta cứ đem những tấm ảnh đó ghép hoặc là lập tức đào lại, gọi là phốt. Thì bạn nữ có một cái hành động là tạm thời, chưa có mau chóng mà công bố với mọi người cũng là có lý do. Còn Dennis thì có cảm thấy là tổn thương không? Mình là chàng trai đó. Em nghĩ trong cái câu chuyện này ấy, mỗi người đều có một cái góc nhìn riêng, nhưng mà em đang đứng trên cái góc độ của chàng trai trong cái lá thư chẳng hạn. Giống như Giang bảo là phải bản thân cảm nhận đủ đồng hành lâu dài, đủ một cái ngưỡng an toàn thì mới public, thì đồng nghĩa với việc là bạn nam luôn luôn trong trạng thái là nghĩ là mình chưa đủ an toàn và mình vẫn chưa phải duy nhất, thì suy nghĩ của bạn ấy về cái việc kiểm soát người yêu mình nó sẽ càng mạnh mẽ là điều hiển nhiên thôi. Nhưng mà còn ngược lại từ phía là em chẳng hạn, không phải chàng trai trong lá thư, em là chàng trai Dennis Đại chẳng hạn, thì đặc thù công việc thì chắc chắn em sẽ chọn cái cách là không bao giờ public mối quan hệ của em trên mạng xã hội. Dù yêu cách mấy và dù thước đo coi là chắc chắn. Chính xác, tại vì đấy là cách em bảo vệ người yêu em và em bảo vệ mối quan hệ của em. Bây giờ em cũng chưa đủ chững chạc hẳn để rút ra được những cái thực sự nó triết lý, nhưng mà đến hiện tại thì qua việc quan sát những mối tình, những cái đặc biệt của những anh chị trong giới giải trí đi, thì em có những cái bài học và mình cũng rút ra kinh nghiệm của bản thân mình là không nên public mối quan hệ riêng tư. Tại vì em cảm giác là khi mà mình public những mối quan hệ đấy lên, mọi người sẽ soi mói, và đôi khi cái sự thoải mái khi mà người yêu ở cạnh mình nó cũng không có. Từng hành động, hành vi kiểu nó hơi bị khắt khe quá, và đến khi mà ví dụ có lỡ đi chia tay đi chẳng hạn, thì 1000 năm cũng không thể mà cất đi được những cái bức ảnh mà đến cái thời điểm sau này đi, sau khi chia tay thì mình chưa chắc đã muốn xem lại những bức ảnh đấy. Thì bằng một cách nào đấy nó cứ vẫn hiện diện, và mình lại không thể bảo vệ được người yêu mới của mình nữa, tại vì người yêu mới của mình sẽ bị tổn thương vì những bức ảnh đấy. Nên thành ra đối với em suy sâu chuỗi một loạt vấn đề thì em cảm giác là cái việc yêu nhau, nếu mà muốn lâu bền và muốn giữ và trân trọng nhau, tôn trọng nhau thì nên giữ kín. Là yêu trong trái tim mình mãnh liệt, Đúng không rồi. nhất thiết phải được sự Đúng xác rồi. nhận của mọi người. Chính xác. Có cái này chị muốn kể cho mọi người nghe, không phải là một kinh nghiệm hay sao, nhưng bản thân chị là cũng có rất là nhiều tấm ảnh trôi nổi trên mạng về những mối tình cũ đi ha. Thì đó là mình nhìn lại mình cũng cảm thấy là cái thời gian đó mình sống thật mà, nhưng mà đôi khi á nó làm cho mình vướng víu trong tương lai, vì thật của quá khứ thôi, nhưng không biết là cái khúc này nó khác mà. Thì ngay cả việc bây giờ chị có chồng, chị đã đăng ký kết hôn rồi, chị chụp ảnh cầm giấy đăng ký kết hôn, rồi chị đi Đà Lạt chụp ảnh cưới. Tất nhiên chụp ảnh cưới thì phải nắm tay, phải hôn má, phải hôn môi, rồi mình mong mọi người chúc phúc cho mình. Nhưng khi mà vào YouTube mà chị vẫn đọc được những cái bình luận như kiểu là
Hồi xưa em thần tượng chị lắm, nhưng mà từ ngày em vào Facebook bạn trai chị thấy hình hôn hít em ghét, trông rất là lố. Chị cảm nhận được là cái điều đó không có sai. Đối với góc độ của mình, hai người yêu nhau, Mình thể hiện. hôn nhau, hôn má nhau lên mạng không sai. Nhưng ở một góc cạnh nào đó, người ta có quyền khó chịu vì là hồi xưa thấy chụp một mình thấy ổn, tự nhiên bây giờ chụp hai người thấy cái này có lố quá không. Người ta có cái quyền dấy lên một cái cảm xúc không thích của người ta, vì người ta nghĩ chuyện cá nhân thì nên để trong cá nhân, có gì đâu mà phải khoe ra hôn hít như vậy. Đó là quyền của họ, và nó làm cho cái người mình yêu thương có thể vô tình đọc được, và người ta bị tổn thương, mà mình cũng bị tổn thương. Nên Dennis chọn như vậy là hoàn toàn có lý do. Nhưng mà góc độ là Phong Sơn đi, em lại là cái người kiểm soát người yêu. Tại sao em lại xem lén điện thoại? Em có biết chuyện đó không đó? Có lén điện thoại của Tuệ An. Bây giờ phải bóc tách hai vấn đề nha. Thứ nhất là cái câu chuyện xem điện thoại ở đây trong cái tập mà mình đang theo dõi ấy, đấy là cái việc Phong Sơn đang trong một mối quan hệ. Phong Sơn có cái tính cách giống Dennis ở ngoài đời ở cái góc độ đấy, tức là công việc như nào thì công việc, nhưng mà hễ cái thời gian mà dành riêng cho nhau ấy thì phải tuyệt đối dành riêng cho nhau. Chất lượng hơn là số lượng. Đúng, chính xác. Và cái việc ấy, khi mà ví dụ đối phương ấy đang ngồi nói chuyện cùng mình mà bị mất cái sự tập trung mà vào cái điện thoại, em không biết như nào nhưng bản thân em cũng cảm thấy một cái sự thiếu dành tình cảm cho mình. Và em không biết, tại vì em chắc cung cự giải nữa, tháng 6 nữa, nên thành ra những cái việc mà mối quan hệ các thứ riêng tư các thứ thì em rất là tôn trọng, em đánh giá cao. Nên thành ra là khi mà trong trạng thái như thế thì mình luôn có một cái suy nghĩ mà mình có cả lý trí đến bao nhiêu đi chăng nữa ấy, thì mình không kìm lại được cái việc nghĩ là bạn nữ đang có một mối quan tâm mới và nó đủ lớn để cho bạn ý bớt cái sự tập trung về mình khi mà xem lấy điện thoại ấy. Đấy cũng là một cái sự đấu tranh mình không biết được, nhưng mà hiện tại trong thời điểm đấy em chỉ có nghĩ có người mới thôi. Nếu mà mọi người để ý thì thấy phân cảnh đấy thì Phương Giang sẽ có những cái ánh mắt, có những cái cử chỉ, tức là cô gái này đang kiểu không cảm thấy thoải mái khi mà ngồi cùng Phong Sơn ấy, lại càng làm cho chàng trai cảm thấy trời ơi, mình ngồi đây, mình dành thời gian ra để cả hai cùng kỷ niệm 6 năm mà bạn, đặc biệt là bạn ấy còn quên cái ngày đấy, thì thực sự là đúng một. Em hết yêu anh rồi. Thật á? Không, chỉ có thể là như vậy thôi nhá Dennis. Vì một cô gái em ngồi đây mà em nghe câu này em cũng nhói tim ra. Huống gì là Phong Sơn. Tại em kèm cặp quá, thì trong cái câu chuyện của lá thư này cũng vậy. Nãy giờ nói gần nói xa, chẳng qua nói thật là cái mối quan hệ sẽ toan sớm thôi. Em có cảm giác như vậy không? Spoil nha. Không, trong lá thư đấy, trong lá thư chứ không phải là trong câu chuyện The Last Goodbye. Không, em nghĩ là bình thường mọi người hay xem những sản phẩm nghệ thuật, mọi người nghĩ là drama, nhưng mà thực ra ấy, trong cuộc sống có nhiều cái nó còn drama hơn mình nghĩ. Tức là cái bề mặt của cái câu chuyện này nó đang ở đây là mọi thứ có vẻ như là sắp kiểu giọt nước tràn ly đến nơi ấy. Cô gái cũng có sự khó chịu riêng mà chàng trai cũng có những cái không chấp nhận được, nhưng nó như kiểu góc tâm linh ấy, đến một cái thời điểm khi mà tự dưng cả hai nói chuyện với nhau ở một cái góc độ là không hiểu ai xui như nào ấy, để cho cả hai tìm được một tiếng nói chung đi. Tại vì có nhiều cái mâu thuẫn mà mình còn không biết là tại sao nó xuất hiện, thì cũng có những cách hòa giải mà mình cũng không thể ngờ đến được. Thì đơn giản như là chỉ một cái lần ấm áp động chạm chẳng hạn, nó sẽ giải quyết được mọi vấn đề. Và khi đó thì bằng một cách nào đấy người ta sẽ tìm mọi cách để giữ lại người mình yêu. Thực ra là một cái khoảnh khắc để test thử cái mối quan hệ này xem còn tiếp tục được hay không. Nếu các bạn ý vượt qua thì chắc chắn nó sẽ là một cái happy ending cho các bạn ý mà có thể kéo dài rất là lâu. Mà tuy nhiên nếu không vượt qua được thì rất Toàn tiếc. ở đây khi mà Dennis phân tích đó, vừa thấu tình đạt lý mà cũng rất là dịu dàng, thì chị muốn hỏi riêng cảm xúc của Phương Giang, là một cô gái cũng khá là có nhiều nét tương đồng với chủ nhân của lá thư này. Hai cái điểm mà chị phát hiện ra trong suy nghĩ của Dennis là hãy có một cái chất xúc tác, một cái sự động chạm dịu dàng và ấm áp để làm cái sự kích hoạt cho những cái giải pháp. Đó là cách A. Cách B là thụ động, không làm gì hết, cứ để cho cô ấy khó chịu trong cái vùng của cô ấy đi. Rồi khi mà cô ấy hết cái sự khó chịu đó, cô ấy sẽ bắt đầu nói ra lý do, hoặc là tự mọi thứ tự vũ trụ sẽ giải quyết, cái giải pháp đó sẽ đến, hoặc là cái điều giải thích sẽ tới, mặc dù mình không đi tìm. Thì Giang cảm thấy mình là cái người yêu thích chủ động hay thụ động hơn? Em là yêu thích chủ động. Bây giờ cho dù là em còn yêu hay là em hết yêu thì em vẫn muốn được cái sự chủ động đó. Tại vì nếu mà em hết yêu đi thì cho dù chủ động cỡ mấy thì em cũng mặc kệ, em sẽ không có cảm xúc gì hết. Còn nếu mà em còn yêu thì chỉ cần một cái ôm thôi là em cảm thấy em giải quyết được tất cả rồi. Cho dù là cái chuyện nó nghiêm trọng cách mấy chăng nữa thì chỉ cần ôm nhau tầm 5-10 phút xong rồi bắt đầu nói lại chuyện đó thì mọi thứ nó sẽ trôi qua nhanh lắm. Còn em thấy bây giờ con trai mọi người hay kiểu thích im lặng,
chờ cho con gái khó chịu hết mức có thể rồi thì mới bắt đầu nói chuyện, thì lúc đó mọi chuyện nó đã đi xa lắm rồi, nó không còn ở là cái vấn đề nữa. Cái vấn đề ở đây là thái độ của người đó. Nhưng mà ấy, các bạn nữ dữ lắm. Ví dụ nếu mà mình không để cho các bạn ấy giải tỏa mà mình còn nói thêm ấy, em hiểu không? Nó như đổ thêm dầu vào lửa Em ấy. thà được ôm mà em vùng vẫy còn hơn là để em ngồi đây em vùng vẫy một mình. Ý là phải Thế chủ thì ý động. em lúc đấy là Phong Sơn nên ôm Tuệ An lại đúng không? Theo tính cách của Tuệ An thôi, chứ không phải tính cách của em. Thì em cảm thấy là hình như là Tuệ An thích được một mình Đi giải quyết mọi việc. Còn tính cách em là khác rồi. Em nóng Tuệ An nhưng mà em cũng không thích tính của con bé này lắm. Phương Giang có một sự hóa thân nhân vật rất là thú vị ở đây, tức là cái tính cách của bé Tuệ An so với Phương Giang hoàn toàn trái ngược nhau, và đến cách xử lý để cho câu chuyện tình yêu nó cũng khác, hai quan điểm khác. Nhưng mà đến tận thời điểm bây giờ thì chắc chắn đối với khán giả thì vẫn rất thuyết phục một Tuệ An như thế. Thì em nghĩ là Phương Giang ít ra làm rất tốt vai trò của mình đến tận thời điểm bây giờ. Vì những cái lý do tạo ra những cái hành động trông có vẻ vô lý của họ, nhưng thật ra hai bên đều có lý. Liệu bạn nữ có nên ngồi xuống nói với bạn nam là một là chia tay, hai là mình tiếp tục đi tiếp nhưng mà mình có thể đừng có kèm cặp nhau được không? Hay còn có cách nào nó tinh tế, nó thú vị hơn mà em kỳ vọng? Mời em. Khoan nha, trước khi em khuyên nha, tại vì anh thấy em đang đứng trên lập trường của cô gái 24 tuổi và mẫu ảnh này. Nhưng bây giờ em thử nghĩ lại xem nha. Cái cách cô gái này gọi điện nói chuyện với cả cô bạn thân ấy là để nói thẳng về cái mối quan hệ là bọn mình đang quen nhau các thứ. Nếu mà là anh thì anh vẫn cảm giác là rất là tội nghiệp cho cô bạn thân. Tại vì chả ai đi tự dưng một ngày đẹp trời, mình chưa làm việc gì, mình nhấc máy lên thì nghe nói về người yêu cũ của mình đang có người yêu mới, mà người yêu mới lại chính là bạn thân của mình. Nên đối với anh thì cái việc làm của cô gái này nó đôi khi nó ở một góc độ nào đấy thiếu cái sự tinh tế đối với bạn thân của mình. Liệu một cô gái như thế, nếu mà mình khuyên cô gái đấy về một cái sự gọi là ủng hộ cái việc không public một quan hệ là đúng đắn các thứ rồi, thì anh nghĩ là vô tình làm cho bạn ấy càng ngày càng mạnh về cái tôi nhiều quá, vì lúc nào cũng nghĩ mình đúng ấy, thì đôi khi nó lại hơi cứng nhắc để mà đưa ra một lời khuyên hiệu quả. Nên đấy, anh nói trước như thế để Lan khuyên nha. Thật ra là em không có bên bạn nữ trong cái bức thư này, tại vì thật ra là bạn cũng thích công khai đó. Bạn thích công khai với tất cả những mối quan hệ xung quanh, chỉ là không trên mạng xã hội thôi. Bạn công khai với cả người yêu cũ của anh nó mà, thì người yêu cũ cũng sẽ kể cho nhiều người khác nữa. Rõ ràng là bạn nó cũng muốn giấu mối quan hệ ở đâu. Nhưng mà thật sự nếu mà tình yêu của bạn đủ lớn dành cho bạn nam này thì sẽ có một lúc nào đó bạn sẽ công khai thôi. Bạn nam cũng không cần quá đợi chờ, và cả bạn nữ cũng phải có một cái lời nói tới bạn nam là một lúc nào đó em sẽ công khai anh, hoặc là anh phải như thế nào đó, anh phải yêu thương em như thế nào đó để em có thể công khai anh một cách mà em cảm thấy tự tin nhất. Em biết là anh sẽ là cái người đi được cùng với em lâu dài hơn, chứ không phải là chuyện của một người nữa. Và ngược lại từ phía bạn nam thì đấy, cái câu chuyện là phải thuyết phục bạn nữ để cho bạn nữ thấy là mình là tình yêu của cô gái và mình có đủ cái sự an toàn để cô gái tin tưởng, thay vì kèm cặp cô gái bằng những cái hành động. Tại vì rõ ràng đặc thù công việc của cô gái ấy thì không thể mà đưa ra những cái thứ vô lý như thế được. Bằng một cách nào đấy hãy thể hiện tình cảm nhiều hơn này, trong những cái buổi hẹn hò, những lần gặp riêng đó, và mình thể hiện tình cảm qua những hành động nhỏ nhặt như thế, thì bằng một cách nào đấy sẽ thuyết phục được bạn nữ là sớm thôi. Các bạn nữ ấy thì Dennis thấy hay cái kiểu mưa dầm thấm lâu ấy. Có thể lúc đầu người ta chưa yêu sâu đậm đủ lâu, nhưng mà với cái sự bền bỉ của chàng trai khi mà dành tình yêu cho cô gái thì đến một thời điểm đấy cô gái sẽ có sự tin tưởng, mà một khi tin tưởng đôi khi cô gái còn yêu nhiều hơn cả chàng trai lúc đầu cơ. Chị cũng có cảm giác như vậy đối với nhân vật của tụi em từ The Last Goodbye. Biết đâu sẽ là một bó hoa thật to, hay là một cái buổi nói chuyện thật sự nghiêm túc và lãng mạn để bước đến một bước tiến mới, chứ không có kỳ kèo nhau trong một cái mối tình 6-7 năm thanh xuân. Nếu như mối quan hệ đấy thiếu đi những cái drama kịch tính như trong cái sản phẩm, tại vì sẽ có những bí mật động trời nằm trong mối quan hệ, thì nếu mà thì ý là bình thường mọi người hay xem sản phẩm của Dennis thì hay kiểu tweet drama xong rồi rất là cầu huyết, rất dữ dội, thì đôi khi là toàn ít thôi. Bầu trời drama. Đằng sau một nụ cười rất là hạnh phúc của Giang, nhưng biết đâu hạnh phúc của người khác thôi. Có quá nhiều những gợi mở rồi. Và những cái sự rối rắm này Dennis làm cho chị nghĩ đến cái câu chuyện quốc ca thanh xuân của tác giả Nhật là Haruki Murakami. Em có đoán được không? Cái câu chuyện lẫn quẩn giữa ba người vòng lặp trong một cái ký ức đã quê trong một khu rừng. Đây là một cuốn tiểu thuyết tuy em chưa được đọc
hết toàn bộ cuốn tiểu thuyết đó, nhưng mà em đã được xem review nha, và đặc biệt em rất thích cái concept với hình ảnh trong cái tiểu thuyết đó, chính là rừng Na Uy. Đó, và nó là một cái mà kiểu hồi cấp 3 kiểu ai cũng đọc. Nhắc đến cái câu chuyện này thì em mới thấy có một góc độ nào đấy rất là gần với cái câu chuyện của The Last Goodbye, một vòng lặp thanh xuân, khi mà một nhân vật đó mắc kẹt trong những cái mối quan hệ giữa người mới và người cũ, và vô tình những cái ám ảnh về người yêu cũ đi, vô tình lại là vết thương cho người mới chẳng hạn, thì nó cũng sẽ là một cái tiền đề mà trong The Last Goodbye sau này sẽ có rất là nhiều. Nên ở một góc độ nào đấy em cảm giác là rừng Na Uy sẽ là một cái tác phẩm mà có một cái chút gì đấy về dư âm, nó rất giống với cả The Last Goodbye. Nếu vậy thì quá tuyệt vời, tại vì nếu mà tìm được điểm chung như vậy á thì quyển sách Rừng Na Uy này thuộc về em hôm nay rồi. Đây là món quà mà chị gửi đến để trân trọng cảm ơn Dennis vì đã cùng với Phương Giang đến đây ngày hôm nay. Cả hai bạn đều có quà nhé, nhưng không phải là sách nha, luôn có twist mà. Bạn mở ra đi. Em thích những cú twist nha. Oh my god. Vì đó là nước hoa. Nước hoa. Em thấy gì trong màu đỏ này và em có muốn thử cái mùi nước hoa này hay không? Em nghĩ là em sẽ thử. Tại vì thực ra đối với em thì không có cái màu nào mà thể hiện được thanh xuân tốt bằng màu đỏ. Thực ra em có màu xanh là thể hiện sức sống tràn trề của tuổi thanh xuân, thì vui vẻ thôi. Nhưng mà tình yêu của tuổi thanh xuân là phải màu đỏ nha. Nó rực cháy, nó mãnh liệt các thứ. Giống như là mùi của chai nước hoa này, các nốt hương trong lọ nước hoa này sẽ mang đến cho em cảm giác rất là nồng nàn và ấm áp. Bởi vì đi vào trong một khu rừng mà của châu Âu, Bắc Âu rất là lạnh lẽo, đúng không? Em đã ngửi thấy những mùi gỗ nha. Được. Thơm. Em đã thấy mùi gỗ, cây và rừng đây, đúng rồi. Hy vọng em sẽ thích món quà này từ No No. Em rất thích những cú tweet, và đây là một cái món quà mà thực sự tweet em tưởng chị tặng em một cuốn tiểu thuyết Rừng Na Uy. Thực ra em là một người cũng thay vì đọc sách em hay xem phim hơn. Lúc mà chị tặng cho em cuốn sách này thì em biết rồi, chết rồi, không biết bao giờ mình đọc xong cuốn này. Nhưng mà đến khi thấy chai nước hoa trong này thì em lại thấy rất thích, tại vì em rất thích nước hoa, thì chắc chắn là tới đây chai này em sẽ nhanh hết. Mình còn có gối đầu lên cỏ với lại khu vườn mùa hè nữa mà. Với lại em thấy không, có một cái điều rất là thú vị ở No No, đó là có những cái trang giấy như vậy. Khi mà những người sáng tạo hoặc những người đắm mình trong những con chữ á, họ cần một cái giấy nốt hoặc họ cần ghi chú lại cuộc sống của họ hoặc là một số những cảm xúc nhất định á. Có thể đây là một quyển sách và cũng có thể đây là những dòng nhật ký ghi vội trong những tờ giấy này để không có hoang phí. Và em nhìn thấy cái này, nếu mà cái layout này mà full hết chữ các thứ, đặt chai nước hoa ở giữa cũng rất đẹp. Mà phải là chữ của mình cơ. Hy vọng là chai nước hoa sẽ đồng hành với em trong cái chặng đường. Cậu ấy quyết định không spoil mà. Còn riêng Giang, một cô gái có nụ cười rất là rực rỡ, luôn chủ động trong cuộc sống của mình, thì chị mong là em sẽ luôn lan tỏa điều ấm áp này bằng một món quà. Đây, nãy giờ em có để ý là có cái mùi thơm dịu nhẹ xung quanh chúng ta khi trò chuyện không? Thì chị tin là một ngọn nến ở trong đêm tối nó quý giá như nụ cười của mình trong những ngày ủ dột vậy. Và trong những ngày gần đây tụi An không vui lắm, nên mong rằng là dù có lý do gì ở sau lưng, cô ấy vẫn sẽ tìm được điều khiến cho cô ấy hạnh phúc và lan tỏa được cái sự ấm áp đó để giúp mọi người tươi vui trở lại, truyền cảm hứng cho cả nhà. Cảm ơn em rất nhiều. Hy vọng em thích hộp nến này từ Pasitia nha. Em kiểm tra xem trong nến có củ tweet không? Trong nến lại có một chiếc bánh cupcake. Thôi em sẽ về nhà em khui không chứ? Có bí mật mà. Em sẽ về nhà em mở ra thì hay hơn. Đấy. Nãy giờ em với Giang vẫn cứ lăn tăn thêm một số giả định về cái mối tình này. Tại vì thực ra nó là cái việc em hay viết kịch bản với cũng hay tweet nhiều ấy. Câu chuyện này nó ám ảnh với em đang suy nghĩ về một cái viễn cảnh, biết đâu ấy cái bạn nữ khó chịu ấy với bạn nam đấy đôi khi lại vô tình ngày xưa hai bạn nữ này có mối quan hệ gì với nhau không? Crush nhau. Vậy là người yêu cũ của người yêu mới hiện tại là người yêu cũ của chính mình. Đúng rồi. Sao rối dữ vậy ta? Nó sẽ gần giống với cả màu nước mắt với tự tâm mà em đã từng lên kịch bản. Và đôi khi sự khó chịu cho bạn nam lại là một cái cách mà bạn ấy thể hiện sự khó chịu với bạn nữ vì một cái liên kết gì đấy, một cái bí mật gì đấy giữa hai bạn nữ chăng? Em tới tham gia tụi mày có thêm kịch bản mới rồi đó, thấy không? Hồng Ái 21 chị tổng kết hết tất cả các thư đã phát sóng gửi cho em. Mỗi câu chuyện đều là một drama, một cái vũ trụ đen tối khác nhau mà nơi đó họ không có nói được cho ai vì đó là bí mật mà, black box mà. Họ phải giấu tên hoặc họ phải ký tên lên một cái tên khác để mà kể ra những chuyện rất thật, từng chi tiết một đều thật và những nỗi đau cũng rất thật. Cảm ơn Dennis đã đến đây.